Cố lên, cố lên. Em là em chỉ thích anh nào nhảy đẹp thôi. Úi giời, cái gì này? Mất tiền thì nhìn vào đây. Nhà thấy sự nguy hiểm của anh ra. Tưởng gì, tao chấp phải 2 mắt luôn. Lát mắt ta chưa? Hai anh nhảy đều đẹp. Chạy bẩn luôn. Đứa nào đây? À, tôi xin lỗi. Què cú thì ở nhà đi. Ra đường giám thích thối lên. Nhìn nó vô dụng chưa kìa. Cả đời không biết cảm giác chạy nhảy là gì đâu nhỉ. Rồi, nhìn cho kỹ đi.